2003. Trong lúc đang lái xe, tôi nghe trên đài phát thanh có thông báo là có một cơn bão sẽ tiến vào thành phố San Jose chiều hôm đó và sẽ kéo dài đến ngày hôm sau. Tôi đã gọi và báo cho thiền sư Di Như biết, và thiền sư đã bảo tôi là mang lên cho thiền sư một ít nhang trầm và thiền sư sẽ giải tan cơn bão đó. Thật sự lúc đó tôi không tin gì về chuyện giải tan cơn bão đó cả. Tôi đã được biết đó là có nhiều người có những khả năng làm tan các đám mây nhỏ, tan các cơn mưa nhỏ, nhưng chưa bao giờ tôi nghe có người có khả năng làm tan giông bão. Xin trở lại câu chuyện. Thì khi tôi đến nơi với một ít nhang trầm, thiền sư đã chỉ cho tôi những điểm quan trọng mà chính Đức Phật Di Lặc đã dạy cho thiền sư trước khi giải tan một cơn bão. Tôi còn nhớ bầu trời lúc đó mưa rất là lớn và gió thổi rất mạnh. Vì trước đó tôi đã báo cho anh Trần Quảng Nam là thiền sư Di Như sẽ dùng Như Lai Thiền Pháp Tạng để giải tan cơn bão đó. Chính vì như vậy nên tôi rất là lo lắng. Lo lắng vì tôi không biết là kết quả thực sự rồi sẽ ra sao. Thiền sư bắt đầu thắp nhang rồi ngồi bán già trên một chiếc giường nhỏ cạnh bên bàn thờ Tam Thế. Lúc đó đôi mắt thiền sư thì khép nhẹ và tôi biết thiền sư đã nhập thiền. Về điểm này tôi bị bất ngờ. Bất ngờ là chỗ là tôi đã tưởng tượng thiền sư giải tan bão, thiền sư phải làm một cái gì đó rất là rình rang. Không ngờ thiền sư thực hiện rất là đơn giản. Đơn giản chỉ là thắp nhang lên bàn thờ rồi ngồi thiền tọa. Về sau thì thiền sư đã dạy cho tôi là việc tôi đã tưởng tượng trước đó nó chính là nghiệp. Thiền sư nhập thiền được khoảng 20 phút thì cơn mưa đang ở mức độ rất lớn đã hạ dần xuống trở thành một cơn mưa bình thường. Và lúc đó thay vào sự hồi hộp và lo lắng của tôi là một sự bất ngờ. Có lẽ đây là một điều bất ngờ rất lớn trong cả cuộc đời của tôi. Hôm đó là một buổi tối vào mùa đông năm 2003. Thì tôi có một nhóm bạn ở xa đến, miền Nam California đến. Thì họ đến thăm tôi trong cái lúc mà mưa bão lắm, rất mưa bão, và nghe tin tức nói là tối hôm đó sẽ mưa rất là nặng và ngày hôm sau thì mưa bão có thể ngập đường rồi sập cầu chẳng hạn. Thì họ lo ngại là họ không có trở về được. Thì có một cái nhóm bạn khác thì lại đi chơi xa nữa. Thì đột nhiên tình cờ thì từ khoảng 6 giờ tới 7 giờ thì ông Phước mới gọi cho tôi, gọi điện thoại mới nói rằng là ông thầy ông đang cầu nguyện để mà đuổi cái cơn bão đi. Thì anh cứ xem đó là cứ 8 giờ tối, khoảng 8 giờ tối anh xem thì trời nó sẽ không còn mưa nữa, tạnh mưa. Thì khoảng 8 giờ tối tôi đi ra ngoài tôi hút thuốc thì tôi thấy quả thực là có trăng lên. Thì tôi không biết cái đó là tình cờ hay là có cái phép lạ gì, nhưng mà khi mà tôi vào tôi kể lại thì ai cũng cười có vẻ chế nhạo tôi. Thì tôi nói là thì cái chuyện đó thì nó là như vậy đó. Thì tôi Phước có gọi tôi và
quả thực thì nó có hết mưa. Tiếp theo sau, thiền sư đã bảo tôi là hôm sau thiền sư sẽ tiếp tục giải cho xong cơn bão đó. Thì Tuất Phước còn gọi tôi lần nữa, nói rằng là ngày hôm sau đó là trời sẽ có nắng chứ không có mưa bão gì cả. Thì tôi cũng chỉ nghe vậy thôi, thì tôi cũng kể lại thì mọi người cũng cười thôi. Thì vẫn lo ngại là về không được, bởi vì mưa bão sẽ là mưa bão. Thì ngày hôm sau thì khoảng chừng 10 giờ tôi đi ra ngoài khỏi nhà, và nhà thì thấy trời rất là nắng, rất là đẹp. Tôi cũng rất là ngạc nhiên, tôi mới gọi cho các người bạn, thì lúc đó họ đang ở trên đường, một nhóm thì đang trên đường đi về lại miền Nam California, một nhóm khác lại đang trên đường đi đến Lake Tahoe đi chơi. Đó là cái câu chuyện mà tôi đã chứng kiến. Và tôi còn nhớ đó là một ngày cuối tuần, và điều rất thú vị cho tôi là thiền sư đã nhập thiền trong xe do chính tôi lái, và thiền sư đã giải xong cơn bão đó trong lúc tôi chở thiền sư đi quanh thành phố San Jose.